Hello anh em, chào mừng anh em đã quay lại với Maximon và series kinh dị Resident Evil. Trong tập trước, các anh em đã được biết đến thảm họa đã xảy ra trong rừng Raccoon, cũng như số phận bi đát của tiến sĩ Marcus sau 30 năm. Và hôm nay, cô nàng tập sự Rebecca sau khi chào tạm biệt của trung úy Billy thì sẽ tiếp tục đi khám phá một tòa dinh thự cũ. Nghe đến đây thì chắc anh em biết là nơi nào rồi nhỉ? Liệu số phận của Rebecca sẽ như thế nào? Có tìm ra được các thành viên còn lại trong nhóm hay không? Và bên trong dinh thự đó đang che giấu những bí mật gì? Chúng ta hãy cùng tìm câu trả lời trong tập này nhé. Ngoài ra, trong phần Resident Evil 1 có tới 2 tuyến nhân truyện khác nhau, tùy thuộc vào việc anh em lựa chọn nhân vật chính là cô nàng Jill Valentine hay anh chàng Chris Redfield. Nhưng dù chọn ai thì nội dung cũng chỉ khác nhau chút đỉnh. Vì Maximon muốn giúp các anh em trải nghiệm được hết toàn bộ câu chuyện, nên sẽ cố gắng sâu chuỗi toàn bộ các sự kiện dựa trên cả hai tuyến nhân vật. Còn sự khác nhau như thế nào sẽ được bật mí sau. Không để các anh em chờ lâu hơn nữa, hãy bật full D và bắt đầu thôi. Không chỉ riêng khu rừng, nhiều vụ án mạng kỳ lạ cũng xảy ra ở thành phố Raccoon. Nạn nhân và những hộ gia đình được báo cáo là bị tấn công bởi một nhóm khoảng 10 người. Kết quả điều tra cho thấy tất cả bọn họ đều bị ăn thịt. Vì vậy, nên ngày 23 tháng 7 năm 1998, đội Bravo trực thuộc tổ chức STAR đã được huy động để điều tra những vụ án đó như chúng ta đã biết. Nhưng cũng chính vào cái ngày định mệnh đó, tổ chức đã mất liên lạc với mọi thành viên trong đội, cho nên các lãnh đạo đã cử đội Alpha để tìm kiếm manh mối, hy vọng rằng những người đồng đội của mình vẫn còn sống và đưa họ trở về. Chiếc trực thăng của đội Bravo được phát hiện nằm hoang tàn giữa khu rừng. Bên trong chỉ có thi thể của một thành viên trong đội. Nói thêm một chút về các thành viên của đội Alpha. Xét về khả năng của từng cá nhân thì đội này nhỉnh hơn Bravo một tí, bao gồm chuyên gia vũ khí Barry Burton, chuyên gia bảo dưỡng trang thiết bị Joseph Frost, xạ thủ kiêm phi công phụ Chris Redfield, chuyên gia đột nhập và bẻ khóa Jill Valentine, phi công Brad Fisker. Cuối cùng là cựu sĩ quan quân đội Hoa Kỳ kiêm chuyên gia công nghệ sinh học, đồng thời là đội trưởng của đội Alpha Albert Wesker. Đúng rồi, các anh em không nghe lầm đâu, chính là gã Wesker mặt ngầu như trái bầu xuất hiện cùng tiến sĩ William Birkin ở tập trước đấy. Nhưng lý do vì sao hắn có thân phận đặc biệt này thì chúng ta sẽ khám phá sau nhé. Tán ra tìm kiếm xung quanh, mọi người trong đội Alpha bị tập kích bởi những con chó dại Cerberus đang lảng vảng trong rừng. Lũ chó này đông như quân nguyên, bắn mãi không hết. Cả đội phải rút lui và trốn vào một tòa nhà cách đó không xa. Nhưng họ đâu ngờ, họ vừa bước vào một cái ác mộng khác còn kinh hoàng hơn so với cánh rừng ngoài kia. This way. Damn it! Make for that mansion! Khi bước vào bên trong tòa nhà, quân số của đội Alpha chỉ còn lại 3 thành viên, gồm có Jill, Barry và Wesker, bởi vì Joseph tội nghiệp đã bị bầy chó sâu xé đến chết. Còn Brad thì quá hoang loạn đã một mình lấy trực thăng trốn đi, và Chris thì đã bị lạc khỏi mọi người. Vì vậy, cả nhóm quyết định chia ra để tìm kiếm Chris. Nhưng đồng đội thì chưa thấy đâu. Cái họ phát hiện lại là sự tồn tại của lũ quái vật bên trong tòa nhà, cùng với xác chết của Kenneth Sullivan, một thành viên của đội Bravo. Đây cũng là một tác phẩm khác của con đĩa chúa trong hình dạng James Marcus. Nó biết chủ nhân của tòa nhà này là ai, nên cố tình làm rò rỉ T-Virus khắp dinh thự để trả thù vì đã ám sát Marcus 10 năm trước. Điều đó giải thích vì sao trong tòa nhà hiện nay không còn một bóng người, ngoại trừ những con zombie khát máu. Quay lại sảnh để họp mặt, Jill và Barry không tìm thấy Wesker đâu.
Mặc dù ban đầu đội trưởng nói rằng sẽ cố thủ ở đây chờ cả hai quay lại. Không lẽ anh ta cũng trở thành mồi ngon trước lũ quái vật này? Không muốn nghĩ đến viễn cảnh đó. Và lại nếu chết thì phải thấy xác. Cả hai đành tiếp tục tản ra lục soát tòa nhà để tìm kiếm manh mối của mọi người. Tạm gác lại một chút và quay trở về với Rebecca. Sau khi chia tay Billy Cohen trong sự kiện trước, cô cũng tiến vào tòa nhà này để tìm kiếm những người đồng đội bị thất lạc của mình. Nhưng có vẻ từ lúc tiến vào khu rừng Raccoon này thì mọi thứ luôn đi ngược lại hoàn toàn với kỳ vọng của cô. Chẳng những không gặp được bất kỳ một ai, cô còn cảm thấy toàn bộ tòa dinh thự bị bao trùm bởi một bầu không khí nặng nề cực kỳ đáng sợ, cùng với sự im ắng bất ổn lạ thường. Vì quá mệt mỏi và kiệt sức sau màn chạm trán với con địa chúa, cô vô tình ngủ thiếp đi lúc nào không hay. Trong giấc ngủ, cô bị cuốn vào một cơn ác mộng và nhìn thấy một con rắn khổng lồ đã chuẩn bị ăn tươi nuốt sống cô. Đột ngột, anh chàng Richard trong đội Bravo đã tìm ra và đánh thức cô dậy trước khi cô làm mồi cho con rắn trong mơ đó. Dẫu sao, gặp được đồng đội ở cái xứ ác mộng này cũng khiến cho mọi việc trở nên sáng sủa hơn rất nhiều. Cùng nhau, họ lùng sục tòa nhà để tìm đội trưởng Enrico, và họ tin rằng đội trưởng sẽ biết phải làm gì trong tình huống này. Sau một hồi giao tranh với binh đoàn quái vật trong tòa nhà, Rebecca bất chợt nhìn ra ngoài cửa sổ và thấy hai kẻ lạ mặt ở ngoài sân vườn đang tiến dần về phía khu rừng. Kẻ đi trước có mái tóc khá đẹp màu bạch kim, trong khi kẻ sau lưng có thân hình to lớn dị thường. Hắn đang vác một kiện hàng gì đó khá lớn trên vai. Hai kẻ lạ mặt bị chặn đường bởi lũ chó điên trong cánh rừng, nhưng tên đầu con chỉ cần dùng một tay để hất văng con chó sang một bên như một món đồ chơi. Dù cho họ là ai thì họ cũng bước ra từ căn biệt thự ma quái này, cho nên kiện hàng trên vai tên đầu con kia chắc chắn là thứ gì đó rất nguy hiểm. Nhưng Rebecca không có thời gian để chơi trò thám tử. Cô tiếp tục đi cùng Richard khám phá tòa nhà. Bất thình lình, họ bị một con rắn khổng lồ đột kích và đuổi theo sát nút. Con rắn này tên là John, là một thành quả tiêu biểu của các thử nghiệm nhân bản vô tính để tạo ra hàng loạt vũ khí sinh học. Tuy nhiên, nó đã trốn thoát và tránh được sự truy lùng của các nhà khoa học. Cộng thêm việc được cắn đắp pin là mở virus cho con địa chúa rải đã khiến nó trở nên khổng lồ. Với pha lột xác cực kỳ ngoan mục và đẹp trai của mình, con rắn hiển nhiên trở thành kẻ đi săn, tấn công ngược lại bất cứ ai dám săn lùng nó và xem dinh thự này là hang ổ của riêng mình. Dù cả hai nã đạn như mưa vào người nó, nhưng lớp vảy dày giúp cho nó không bị tổn thương gì mấy. Thấy rằng không thể né đòn tấn công, Richard đã dũng cảm đứng ra che chắn cho Rebecca. Nhưng Rebecca không tận dụng cơ hội đó để bỏ chạy, mà xả đạn liên hồi vào con rắn khiến nó rút lui. Richard lúc này tuy bị thương khá nặng và còn bị trúng độc, nhưng dù sao thì Rebecca đã kịp thời cứu được mạng của anh. Trong lúc không khí trong tòa dinh thự ngày càng nhộn nhịp, thì anh chàng Chris Redfield cũng không chôn chân một chỗ. Từng hoạt động trong lực lượng không quân Hoa Kỳ nên anh kết thân với anh bạn Barry Patton. Chris bị cho về hưu non do bức hòa với các sĩ quan dẫn đến bị trục xuất. Trong khoảng thời gian thất nghiệp, anh đã luyện tập sử dụng và thành thạo nhiều loại vũ khí khác nhau. Nhờ vào kỹ năng của mình nên anh được Star chiêu mộ vào năm 1996 và công tác trong đội Alpha. Từ đó anh đã gặp và trở nên thân thiết với cô đồng nghiệp Jill Valentine xinh đẹp. Khi nghe tiếng súng nổ ở gần mình, anh liền chạy đến và tìm thấy tân binh Rebecca cùng đội viên Richard của đội Bravo đang bị trúng độc khá nặng. Thế vậy, Chris liền đi tìm serum để giải độc cho Richard. May mắn là Chris đã kịp thời mang thuốc về kịp lúc, và Rebecca lần đầu tiên có cơ hội làm đúng vai trò của mình trong đội Bravo là một y tá. Nhưng với vết thương nặng như thế, nên ngay khi Rebecca giải độc xong thì Richard liền ngất đi sau khi đưa cho Chris bộ đàm của mình. Chris đưa anh bạn kiên cường đến kho chứa thuốc để nghỉ ngơi, rồi anh tiếp tục nhiệm vụ của mình, trong khi Rebecca thì ở lại chăm sóc Richard. Ở phân cảnh này, nếu anh em điều khiển Jill Valentine thay cho Chris, thì cô sẽ phát hiện ra Richard đang bị thương mà không có Rebecca ở đó. Sau khi lấy được thuốc giải độc và cứu Richard, thì đến lượt Jill phải đối mặt với con rắn John. Nhưng cô không đơn độc vì có Richard hỗ trợ cho cô. Mặc dù Jill là một người lính dày dạn kinh nghiệm hơn hẳn Rebecca, nhưng con rắn này cũng vô cùng láo cá. Tưởng đâu nhờ phát shotgun của Richard đã hạ gục được con quái thú khổng lồ. Nhưng khi cả hai buông lỏng cảnh giác, thì con rắn bất ngờ vùng dậy mở to miệng muốn nuốt sống Jill. Và Richard một lần nữa hành động còn nhanh hơn suy nghĩ. Anh đẩy Jill sang một bên để nhận lấy kết cục bị con rắn nuốt chửng. Có vẻ chưa thỏa mãn,
Con rắn vờn cô nàng Jill đang kiệt sức và thương tích đầy người thêm một lúc, rồi mới tạm tha cho cô để đi tiêu hóa bữa tối của mình. Tưởng đâu mình đã tạm an toàn, nhưng Jill giống như một cái 500 hút lũ quái vật. Cô còn chưa kịp nghỉ ngơi sau màn bầm dập bởi con rắn thì Jill lại chạm chém một con quái vật khác, Crimson Head Prototype 1. Trước đây tại dinh thự này, khi các nhà nghiên cứu vẫn còn đang tìm hiểu và phát triển T-Virus để khắc phục những điểm gây hoại tử cơ thể vật chủ, họ đã tạo ra một chủng khác của T-Virus gọi là chủng Epsilon. Nhưng một cựu nhân viên Umbrella đã vô tình nhiễm chủng Epsilon này, và thay vì trở thành một con zombie bình thường thì đến cuối cùng anh ta lại trở thành Crimson Head. Dấu hiệu nhận biết rõ nhất chính là mức độ hoại tử cao hơn so với T-Virus thông thường, đến mức các mạch máu đều lộ ra bên ngoài, làm cho đầu Crimson Head có màu đỏ máu. Tuy nhiên, vì vật chủ của chủng Epsilon biến thành đầu đỏ Crimson Head là điều mà các nhà nghiên cứu không lường trước được. Họ đã trích một mẫu tế bào từ Crimson Head để tiếp tục nghiên cứu, còn bản thân con quái vật thì bị đánh giá là quá nguy hiểm. Nó thậm chí còn giết các nhân viên khi họ đưa thức ăn cho nó, cho nên nó bị nhốt vào trong quan tài và được sử dụng như một vũ khí để đối phó lũ xâm nhập trái phép. Chưa đã vô tình kích hoạt hệ thống nên Crimson Head được thả ra. Tuy nhiên, với khẩu shotgun trên tay cùng kinh nghiệm thực địa phong phú sau nhiều năm phục vụ cho quân đội Hoa Kỳ, cô đã chiến đấu kiên cường và hạ gục được quái vật đầu đỏ, rồi chạy thoát ra ngoài khuôn viên biệt thự. Lúc này, cô bắt được tín hiệu của Barry qua bộ đàm, nói về một con quái vật bị xích và khuyên cô này tránh xa khu rừng bên ngoài. James! Good? Ineffective? It's it! Stay away! Forest outside mansion! Stay away! Cảm nhận được sự sợ hãi và hoảng loạn trong giọng của Barry, Jill quyết định nghe lời anh và trở vào bên trong. Rồi tình cờ, cô nghe được giọng của Barry đang nói chuyện với ai đó bên trong một căn phòng về gia đình của anh. Đối với Barry thì gia đình nhỏ của anh quan trọng hơn bất cứ thứ gì, và có lẽ một số anh em chắc chắn được người còn lại là ai rồi đấy. Tò mò, Jill bước vào trong nhưng chỉ thấy một mình Barry. Anh ta cố lấp liếm rằng anh chỉ đang nói chuyện một mình, một căn bệnh của tuổi già. Nhưng Jill không phải là con nít lên ba. Trong lòng cô bắt đầu nảy sinh nhiều nghi vấn, nhưng Barry tiếp tục lảng tránh những câu hỏi của cô. Không muốn phải đối mặt với Jill lúc này, Barry nói rằng bầu không khí nặng nề của tòa dinh thự khiến anh không được tỉnh táo, nên có lẽ anh sẽ đi ra ngoài để tìm chút không khí trong lành. Biết rằng không thể hỏi gì thêm, Jill tiếp tục khám phá tòa nhà và đến được Aquaring, một phòng thí nghiệm khá là đặc biệt so với các phòng khác. Đây là bể chứa nước để Umbrella thử nghiệm chủng Alpha từ giai đoạn sơ khai, với vật chủ là bầy cá mập trắng tên Neptune. Tuy nhiên, kết quả lại khá thất vọng. Bầy Neptune không có biến đổi gì nổi bật so với những con cá mập trắng bình thường. Vì thế, tổ chức đã tiêu hủy gần như toàn bộ lũ cá, chỉ giữ lại duy nhất một con cá mập cá đang có thai để tiếp tục nghiên cứu. Kết quả là nó đẻ ra 12 trứng, nhưng chỉ có 2 con là còn sống sau khi nở ra. Về sau, khi con đĩa chúa tấn công dinh thự, một nghiên cứu viên đã vô tình đập vỡ hồ chứa trong cơn hỗn loạn, khiến cho toàn bộ Aquaring chìm trong nước, đồng thời thả Neptune mẹ và 2 đứa con ra. Jill mạo hiểm vừa băng qua căn phòng ngập nước, vừa né tránh lũ hung thần đại dương, rồi cô rút cạn toàn bộ nước trong Aquaring sau khi an toàn tiến vào phòng điều khiển. Đúng là dù cô đột biến đến mức nào, nhưng chủng Alpha cũng không thể cải thiện cơ thể giúp vật chủ thích nghi với sự thay đổi môi trường để sinh tồn, thì cũng chỉ xem là một thất bại. Con Neptune mẹ may mắn nằm trong vùng nước động nên vẫn còn sống sót. Jill nhanh trí để một thiết bị đang rò rỉ điện ở gần đó xuống nước để giật chết con cá khổng lồ. Sau đó, cô tiếp tục điều tra kỹ hơn các căn phòng còn lại và tìm được căn phòng Poi 42. Đây là ổ của một loại cây có tên là Plant 42, một thành phẩm của việc kết hợp thực vật cùng với T-Virus. Kết quả là cái cây khá hợp thuốc để tăng trưởng nhanh hơn hẳn. Ngoài ra, các nghiên cứu viên còn phỏng đoán rằng nó có 2 nguồn cung cấp thức ăn. Một là những sợi rễ cắm sâu xuống mặt đất để chất dinh dưỡng từ nước hóa học trong hồ Aquaring. 2 là phương pháp săn mồi bằng cái xúc tu của mình. Khi phát hiện ra con mồi ở gần đó, nó sẽ dùng một số xúc tu để khóa cửa phòng không cho ai phá đám. Rồi nó sẽ bắt đầu chơi trò bảo dâm trước khi hút cạn máu nạn nhân. Mà lũ xúc tu này có thể làm được những trò gì thì chắc không thiếu tư liệu cho anh em tìm hiểu đâu nhỉ. Do cái cây này vừa khôn vừa dâm như vậy, nên có lẽ nó đã tự phát triển trí thông minh tới một chừng mực nào đó.
Và dĩ nhiên, cái cây dây sờm này không dễ gì tha cho Jill. Tôi quấn lấy cô bằng cái xúc tu dài và bự của nó. Nhưng may cho Jill là Barry đã đến kịp thời và dùng súng phun lửa để thiêu chết nó trước khi nó kịp giở trò với cô. Jill! Tòa nhà này đúng là đưa người ta từ ngạc nhiên này sang ngạc nhiên khác. Sau khi an toàn thoát khỏi cái cây, Jill và Barry lại tiếp tục đi ra điều tra. Cô đi sâu hơn vào bên trong phòng thí nghiệm và bất ngờ gặp lại Wesker. Ngoài miệng, hắn nói rằng cần phải nhanh chóng tìm lối thoát ra khỏi chỗ ma quỷ này, nhưng hắn lại gợi ý cho Jill rằng có một vài căn phòng bị khóa và hắn thể tìm cách khám phá xem có bí mật nào đã ẩn bên trong đó. Và nếu anh em vẫn còn nhớ thì chuyên môn của Jill trong đội Alpha cũng là phá khóa và xâm nhập. Cô tin tưởng đội trưởng của mình nên nghe lời Wesker tiếp tục lần mò sâu hơn bên trong tòa nhà. Nhưng oan gia ngõ hẹp, khi đi ngang qua một thư viện thì Jill lại chạm chén con rắn khổng lồ John một lần nữa. Có lẽ nó đã tiêu hóa xong Richard và đã tìm con mồi mới cho mình. Nhưng lần này, cùng với khẩu sắc kinh của ông bạn quá cố, Jill đảm bảo rằng nó sẽ không thể nào trốn thoát được nữa. Con rắn này sẽ phải đền mạng cho bạn của cô. Tiếp tục tiến sâu vào bên dưới một căn hầm nằm ở ngoài khu vườn của biệt thự, Jill tìm ra Enrico, đội trưởng của đội Bravo với tất cả thành viên đang mất tích ngoại trừ Rebecca. Nhưng thái độ của Enrico rất là kỳ lạ. Bản thân anh đang bị thương, nhưng khi gặp được Jill thì biểu hiện của anh cũng không hề mừng rỡ chút nào. Ngược lại, anh bắt cô đứng im với một vẻ cảnh giác và hỏi rằng cô có đi cùng với ai khác nữa không hả Jill? Theo như lời Enrico, ngay từ đầu mọi thứ đã được dàn dựng sẵn. Umbrella đã gài bẫy tất cả thành viên của Star và trong nội bộ tổ chức có kẻ phản bội. Nhưng chưa kịp nói ra tên của kẻ đó là ai thì anh đã bị bắn lén từ phía sau vách đá và tử vong. Chứng kiến cảnh giết người diệt khẩu diễn ra ngay trước mắt mình, Jill biết rằng mình đang ở trong tình thế nguy hiểm hơn bao giờ hết. Bởi vì hung thủ cũng đang ở trong tòa nhà này. Hắn định giết cô bằng cách đẩy một tảng đá to đang bịt kín lối thoát lăn thẳng vào đường hầm. Với phản ứng nhanh như một chú sóc, Jill đã kịp thoát khỏi cảnh bị đè bẹp bởi tảng đá và liền chạy khắp nơi để truy tìm tên phản bội đó. Sau đó, Jill tìm ra một cái thang vận chuyển có thể đưa cô xuống dưới lòng đất. Nó đang phát ra những tiếng gầm gừ kinh sợ. Nhưng trước khi Jill khởi động thang để đi xuống thì Barry bỗng xuất hiện và muốn đi cùng cô, vì anh cũng muốn xem có thứ gì đang được che giấu ở dưới đó. I'll stay here and secure our escape route in case something happens. Nhưng khi cả hai xuống đến nơi, Barry liền lợi dụng lúc Jill mất cảnh giác để bấm thang quay lại phía trên. Bỏ lại cô một mình trong cái hầm ngục lạnh lẽo cùng tiếng rên đáng sợ kia. Không còn cách nào khác, Jill chỉ còn cách tiếp tục tiến lên và lần mò xung quanh để tìm kiếm lối ra. Ngay sau đó, cô đã bắt gặp Barry đang lén lút làm gì đó phía bên dưới căn hầm. Thật kỳ lạ, vậy là có lối khác để đi xuống hầm ngục này. Nhưng làm sao Barry lại thông thạo cái bí mật của tòa dinh thự này như vậy? Jill đang nghĩ đến viễn cảnh xấu nhất, một kết cục mà cô mong rằng sẽ không bao giờ xảy ra. Và khi Barry biết rằng mình đã bị phát hiện, hắn định bắn chết cô, nhưng Jill đã đoán trước được và khống chế ngược lại hắn. Nhưng cuộc đối thoại của hai người nhanh chóng bị cắt ngang bởi sự xuất hiện của một con quái vật bị xích tay chân. Các anh em vẫn còn nhớ bi kịch của gia đình Trevor và cô bé Lisa tội nghiệp chứ? Đúng vậy, chắc hẳn nhiều anh em đã đoán ra được. Đây chính là tòa dinh thự của máu và tội lỗi năm đó, tòa dinh thự Spencer. Mặc dù ông George đã chết vì đối khác, còn bà Jessica thì đã hy sinh do thử nghiệm chủng virus mới thất bại. Nhưng trong khoảng thời gian hai mẹ con bị cầm tù bởi tên cầm thú Spencer, bà đã động viên con gái rằng cả hai rồi sẽ cùng nhau an toàn thoát ra được chốn địa ngục này. Dù sau đó Lisa đã mất lý trí và sự kiểm soát bởi sự biến đổi của virus, ở đâu đó sâu bên trong cô bé vẫn nhớ đến lời hứa của người mẹ quá cố của mình. Giờ đây, cánh cửa giam cầm cô bé đã được mở ra lần đầu tiên trong suốt 30 năm. Cuối cùng Lisa đã thoát ra được buồng giam của mình. Cơ thể cô lúc này đã bị phân hủy và thối rữa trầm trọng. Ngoài ra còn mọc thêm những xúc tu tua tủa. Đôi tay của cô bé dù bị gông gỗ siết chặt, nhưng với sức mạnh hung bạo nguyên thủy của virus nên Lisa vẫn dễ dàng đập nát tan những tảng đá cứng nhất.
Jill trả lại khẩu súng cho Barry và tạm thời gác câu chuyện phản bội sang một bên. Việc cần ưu tiên lúc này là phải tìm cách đối phó với con quái vật đang ngày càng tiến lại gần họ. Có 4 tảng đá to có gắn xích được bố trí xung quanh chiếc quan tài đá nằm giữa căn phòng. Jill cố gắng đẩy cả 4 tảng đá xuống vực sâu, trong khi Barry thu hút sự chú ý của con quái. Và rồi miệng chiếc quan tài đã mở ra. Bên trong chính là cái đầu lâu của bà Jessica quá cố. Lisa tuy đã mất đi lý trí, nhưng khi nhìn thấy cái đầu lâu, cái cảm giác ấm áp của tình mẫu tử bỗng ùa về. Cô cảm thấy như mình đang gặp lại người mẹ đã xa cách nhiều năm. Cô bé vô thức gọi mẹ lần đầu tiên trong suốt 30 năm. Cô nâng niu chiếc đầu lâu trong tay mình, rồi nhảy thẳng xuống vực sâu, như muốn thực hiện lời hứa thoát khỏi cái nơi quỷ quái này năm xưa. 4 tảng đá ban nãy ngoài giúp mở nắp quan tài ra, nó cũng đồng thời kích hoạt cơ quan để mở cánh cửa phía trước. Hiềm khích tạm thời được xóa bỏ giữa Jill và Barry. Tin tưởng giao việc canh gác lại cho anh, Jill tiếp tục tiến bước vào một căn phòng có để sẵn máy chiếu. Cô bật cuộn phim lên và phát hiện ra báo cáo về các vũ khí sinh học biodub mà Umbrella đã nghiên cứu. Nhưng điều bất ngờ nhất nằm ở gần cuối đoạn phim, khi một bức ảnh của các thành viên nhóm phát triển được chiếu lên. Nhóm nghiên cứu biodub này có khoảng 5 người, và điều Jill không ngờ tới nhất là người đeo kính đen trong bức ảnh chính là đội trưởng Wesker mà cô vẫn luôn tin tưởng. Các bí ẩn đang dần kết nối lại với nhau để lộ ra chân tướng. Cùng với Barry, cả hai tiếp tục tiến vào bên trong căn phòng cuối cùng để giải đáp mọi bí mật. Không ngoài dự đoán, Wesker chính là tên đầu sọ đã đứng đằng sau tất cả mọi chuyện xảy ra ở đây. Ở tập trước, trong đoạn đối thoại với Bedkin, mục đích của Wesker khi thâm nhập vào Star và tìm mọi cách như lực lượng này đến dinh thự là để lợi dụng họ. Do vốn là lực lượng chuyên nghiệp đã quen với các cuộc chiến khó khăn và gian khổ, bộ đặc nhiệm của Star là công cụ hoàn hảo nhất để kiểm tra và đo lường sức mạnh thực sự của các vũ khí sinh học. Hắn thậm chí còn đi sai đến mức dùng vợ con Barry làm con tin để uy hiếp anh ta, buộc anh ta phải bán đứng những người đồng đội của mình. Tuy Barry đã kịp thời hối hận vì những hành động sai trái của mình và quay lại bắn gục Wesker trước khi hắn giết Jill, nhưng anh ta đã kịp thời nhấn nút để giải phóng tuyệt tác của hắn, Tyrant T-002, một thành quả khác được tạo ra từ chủng Epsilon. Tyrant có kích thước to lớn hơn hẳn một con người bình thường. Một phần da thịt và tim của nó bị lồi ra ngoài, cùng với một bên tai đột biến phát triển thành bộ móng vuốt sắc bén. Wesker đã từng cho rằng đây là kiệt tác thành công nhất trong chiến dịch Tyrant để chế tạo ra vũ khí sinh học có thể thay thế cho cả một đội quân. Vậy mà hắn ta không thể ngờ rằng mình lại bị đâm một nhát chí mạng vào chính kiệt tác ấy. Là người đã nghiên cứu và tạo ra nó, nhưng Wesker cũng không thể kiểm soát hoàn toàn hành vi của T-002. Con quái vật tiếp tục hất văng Barry qua một bên, rồi bắt đầu chơi trò rượt bắt với Jill. Tuy nhiên lớp da của nó không quá dày, cộng thêm hỏa lực mạnh mẽ từ khẩu shotgun, nên Jill tạm thời hạ gục được nó và kiểm tra tình hình Barry. An tâm khi thấy Barry không bị chấn thương nào nghiêm trọng, nhưng cả hai phát hiện ra tên con Wesker đã biến mất, và đồng thời chế độ tự hủy đã được kích hoạt. Just get out of here. Sau đó cả hai gặp lại Chris khi đang tìm đường thoát ra ngoài căn hầm trước khi tàu dinh thự này nổ tung. Đúng lúc này, Jill bắt được tín hiệu bộ đàm từ Brad và biết rằng anh ta đang bay bên ngoài dinh thự để tìm họ. Do không thể liên lạc lại được bằng bộ đàm, nên Jill quyết định quay trở lên mặt đất và bắn tín hiệu bằng pháo sáng. Jill! You made it. Nhưng khi cô đang cố gắng liên lạc lại với Brad, thì con Tyrant lại xuất hiện từ bên dưới và tiếp tục tấn công họ. Có một thứ thiết bị gọi là Power Limiter được cài bên trong Tyrant để ngăn chặn quá trình đột biến của nó diễn ra. Nhưng lúc này, thiết bị đó đã bị vô hiệu hóa do cuộc chiến với Jill bên dưới căn hầm, khiến nó giờ đây trở nên khủng khiếp hơn. Móng vuốt và quả tim lòi ra của nó còn lớn hơn lúc trước. Đồng thời sức mạnh, tốc độ và khả năng phục hồi của tế bào cũng mạnh mẽ hơn. Kể cả shotgun giờ đây cũng vô dụng trước nó. Rất may, Brad đã nhìn thấy pháo sáng của Jill và kịp thời ném một khẩu đại pháo cho cô để thổi tan xác con quái vật. Ngay sau đó,
Họ vừa kịp lúc thoát ra khỏi tòa biệt thự trước khi nó phát nổ. Vậy là chúng ta đã kết thúc phần Resident Evil 1 Remaster. Nhưng anh em cần lưu ý một chút, vì phần này có đến 12 ending. Nhưng kết thúc thực sự thì sẽ không nằm trong bất kỳ ending nào trong số đó vì thiếu mất cô nàng Rebecca. Vì vậy để tổng kết, thì kết thúc chính xác nhất sẽ có 5 người còn sống, bao gồm Jill Valentine, Chris Redfield, Barry Burton, Rebecca Chambers và phi công Brad Vicker. Còn về Albert Wesker, liệu hắn ta có thoát khỏi vụ nổ hay không? Nhưng chúng ta có thể chắc chắn một điều rằng những bí mật mà hắn đang che giấu vẫn còn rất nhiều và khủng khiếp. Vì thế đừng quên like và subscribe cho Maximon để xem tập tiếp theo sớm nhất nhé. Hẹn gặp lại anh em ở video sau.